Xin chào mọi người, lại đến với chương trình giới thiệu tác giả tác phẩm trên kênh radio Đồng Ca Nhỏ của Đức Tiến. Và ngày hôm nay, theo như thường lệ thì Đức Tiến là giới thiệu thêm cho tất cả mọi người cùng chia sẻ về những tác giả tác phẩm mới của những nghệ sĩ mới. Đó chính là thi sĩ trẻ Mạc Quảng Thịnh. Mạc Quảng Thịnh thì anh là con trai lớn của nhạc sĩ nổi tiếng của Việt Nam với dòng nhạc quê hương, đó chính là nhạc sĩ Đinh Trầm Ca ở Quảng Nam. Thì tôi đã gặp Mạc Quảng Thịnh và hội ngộ với lại Thịnh ở Cần Thơ, mấy anh em cũng uống vài lon bia, chia sẻ và hàn huyên. Thì anh cũng trôi dạt về Cần Thơ và cũng có những cái nông trại nho nhỏ đó để trồng cam. Trong cái sự nghiệp trồng cam của mình thì anh cũng tới quán cà phê của tôi ở Cần Thơ để chia sẻ về những cái niềm vui và nỗi buồn trong cái cuộc đời của một người nông dân trồng cam. Mạc Quảng Thịnh là một người viết thơ rất sớm, bởi vì ba là một trong những người nghệ sĩ gạo cội là anh Đinh Trầm Ca, cho nên là ít nhiều cũng sẽ ảnh hưởng đến cái máu nghệ thuật trong người. Thì ngày hôm nay tôi cũng xin phép được giới thiệu ngắn gọn với tất cả mọi người một cái ca khúc mà theo tôi đó chính là ca khúc được phổ thơ sau cùng. Bài thơ này là của Mạc Quảng Thịnh, nhưng ca khúc này được phổ thơ bởi nhạc sĩ nổi tiếng Trần Quang Lộc. Ông cũng vừa mới mất cách đây hơn một năm. Thì nhạc sĩ Trần Quang Lộc sống tại Bà Rịa. Kính thưa quý vị, là theo như thông tin được biết từ chia sẻ của anh Mạc Quảng Thịnh thì có lẽ đây là một trong những ca khúc mà nhạc sĩ Trần Quang Lộc phổ thơ cuối cùng trước khi từ giã cõi trần. Như là chia sẻ của anh Mạc Quảng Thịnh rằng trước cuộc rong chơi vào miền vô tận khoảng 3 tháng, nhạc sĩ Trần Quang Lộc gọi cho tôi. Cuộc trò chuyện của hai bác cháu kết thúc bằng một đề nghị nhỏ là bác thích bài thơ của Thịnh, để bác Lộc phổ bài này theo điệu blue cho lạ lạ một chút. Bác cũng không còn mấy ngày lưu lại chút kỷ niệm với Thịnh để Thịnh còn nhớ bác. Và như một lời nhắn gửi, một dự cảm số phận, bản nhạc được chính nhạc sĩ Trần Quang Lộc đặt tên là Tinh Cầu Hiu Quạnh có lẽ trở thành bài thơ cuối cùng được nhạc sĩ Trần Quang Lộc phổ nhạc. Mời quý thân hữu nghe ca khúc với giọng hát của chính nhạc sĩ Trần Quang Lộc. Đó là một trong những cái bộc bạch và một những cái tâm tình của thi sĩ trẻ Mạc Quảng Thịnh trong cái tác phẩm Tinh Cầu Hiu Quạnh là nhạc sĩ Trần Quang Lộc phổ nhạc. Chính tiếng hát của nhạc sĩ cũng thể hiện ca khúc này. Tôi đã nghe qua ca khúc này và cảm nhận rằng trong tiếng hát như một lời chào buồn trước khi từ giã Tinh Cầu Hiu Quạnh này. Bài hát trong chương trình này được phát lên như một cách để tưởng niệm nhạc sĩ Trần Quang Lộc, để lại cho đời nhiều tác phẩm đáng giá, cũng như là cảm ơn anh Mạc Quảng Thịnh đã mang đến cho quý khán giả được nghe và biết thêm về bài thơ cũng như là bản nhạc được phổ thơ sau cùng của nhạc sĩ Trần Quang Lộc để lại cho hậu thế. Xin cảm ơn về điều này. Và bây giờ mời mọi người cùng nghe ca khúc Tinh Cầu Hiu Quạnh. Đi qua những vũ trụ song song để gặp nhau, dù lặng trong chốc lát nhìn một lần cho nhớ mãi trăm năm. Có những hố sâu trong vực thẳm con người là khát khao rồi lừa hay bạc mạng, cùng một thời gian hơn một vạn cách nghi, nên anh mong những gì còn lại ở thế giới song song đã không chọn lầm. Chuyện yêu thương vốn rất mịt mù, ta đừng ước mơ trở về quá khứ, hay là ai không phải làm
thắm con người là khát khao dối lừa hay bạc mạng. Cùng một thời gian hơn một vạn cách nghi, nên anh mong những gì còn lại ở thế giới song song đã không chọn lầm. Tuyệt yêu thương vốn rất mịt mù, ta đừng ước mơ trở về quá khứ. Hay là ai không phải là mình, cứ đinh ninh trong ngàn vũ trụ. Vừa song song đã chạm vào lòng nhau, đã môi hôn, đã ân cần hò hẹn, đã trăm năm vui tóc sống nhẹ nhàng, đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi yêu thương. Đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi yêu thương. Đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi. Đi qua những vũ trụ song song để gặp nhau, dù lặng trong chốc lát nhìn một lần cho nhớ mãi trăm năm. Có những hố sâu trong vực thẳm con người là khát khao dối lừa hay bạc mạng. Cùng một thời gian hơn một vạn cách nghi, nên anh mong những gì còn lại ở thế giới song song đã không chọn lầm. Tuyệt yêu thương vốn rất mịt mù, ta đừng ước mơ trở về quá khứ. Hay là ai không phải là mình, cứ đinh ninh trong ngàn vũ trụ. Vừa song song đã chạm vào lòng nhau, đã môi hôn, đã ân cần hò hẹn, đã trăm năm tóc sống nhẹ nhàng. Đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi yêu. Thắm con người là khát khao dối lừa hay bạc mạng. Cùng một thời gian hơn một vạn cách nghi, nên anh mong những gì còn lại ở thế giới song song đã không chọn lầm. Tuyệt yêu thương vốn rất mịt mù, ta đừng ước mơ trở về quá khứ. Hay là ai không phải là mình, đinh ninh trong ngàn vũ trụ. Vừa song song đã chạm vào lòng nhau, đã môi hôn, đã ân cần hò hẹn, đã trăm năm vui tóc sống nhẹ nhàng. Đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi yêu. Đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi yêu. Đã tình yêu chưa một lần xa cách, ta cứ tin và mãi mãi.